the Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please send the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp phối cấp nhất thiết chúng sanh, tịnh chiến diệu pháp luân giao đạo môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạt là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sadanto Suchedoye Elahudi Samyo Samputosye. Namo Takakta Toya Daya Alahade Tamya Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, about to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang she she wei miao fa bai jie wai jie nan zao yu wo jin jian wen de shou qu yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left-Form people, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bụt Xá, Sư Phụ Sang Rận, Ơ Huệ, Chư Cha Rận, Ơ Huệ Sang Sư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thiện Tư Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 1st of May. Is there a song by that name? Not in English. Of 2016, we are in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We are currently on slide 222. All right, so we are talking about the morality paramita. Đang nói về cái lục độ, và cái độ thứ nhì là cái giới độ, giới ba la mật. And there, when you take precepts, we discussed the 5 precepts. Cái giới mà quý vị khi mà thọ giới đó, là quý vị nên thọ cái ngũ giới. And there are some special occasions that we also transmit the 8 precepts. Có nhiều lúc đặc biệt chúng tôi truyền cái 8 giới. The 8 precepts usually transmitted on the 6 vegetarian or fast days, or the lunar first lunar day of the month, or the 15th, or the 15th lunar day of the month. Cái bát giới đó thường gọi là bát quan trai giới, được truyền trong, nó nhiều hơn ngũ giới một tí, được truyền trong những ngày thọ trai, ăn chay, hoặc là cái rằm hoặc là ngày mùng 1. Okay, and what is the idea behind this dharma? Trong những cái ngày mà nhịn ăn đó, tiệc thực đó, thì sao? There are some fast days in Buddhism where they recommend that it's a good idea to fast. Có những cái trong Phật giáo có những cái ngày gọi là tiệc thực rất là tốt.
When you do that, you take this fast day, and then you receive the 8 precepts. Your blessings are countless. Thì khi mà trong những ngày tuyệt thực mà cái vị họ mình trì cái bát khoáng trai giới này, thì cái công đức cái vị vô lượng vô biên. Okay, that's why it's real popular dharma. Thành ra cái pháp này rất là thịnh hành. Most Buddhist temples have this practice this dharma. Nhiều đại đa số những cái chùa đều có cái pháp bát khoáng trai này. We don't do it because we don't have enough space. Chúng tôi không làm được tại vì không đủ chỗ. So during these fast days, the demons pursue people and try to take their lives. And this is when the sickness and calamities happen to people. Mấy cái ngày mà tuyệt thực này đó, trong mỗi tháng đó, là những ngày thường cái cơn bệnh nó tới, hoặc là những cái tai họa nó tới. This is the Buddhist wisdom. During these fast days, that's when you have the demons of illness come or the calamities come. Calamities is like vodka. Yeah, it's not a good thing. Okay, so yes. Let me come to that. There's a slow down. I'm still very full from my tacos. Có người hỏi là câu hỏi thầy nó hỏi từ từ, thầy nó còn bụng nó còn no, thầy nó còn cứng, nó còn cành bụng, thành chưa linh hoạt, cái óc nó chưa tỉnh. My mind is not awake yet. Yeah. Okay. The sages recommend that we fast during these bad days and cultivate goodness so that we gain merit, which will counteract the calamities that will occur in these days. Thành vì những cái hiền thánh nhân á mới hiểu được như vậy. Các ngài mới khuyên chúng ta là nên tuyệt thực và nên trì giới, thì tạo công đức như vậy nó sẽ biến đổi cái tai họa nó tới chúng ta. Yes, question. Cảm ơn con. Yes. It'll always help us no matter what, or at least build with lessons. Yes. Okay, and cultivate goodness. Not only fasting, but you cultivate goodness. Then you counteract all these bad things that are supposed to happen to you. Cái đặc biệt Phật giáo dạy, quý vị thấy đó, trong những khi gặp tai họa như vậy, thì quý vị nên tuyệt thực, nên trì giới, thì tạo công đức để mà đối phó lại cái tai họa nó tới với mình. You know, praying to God is not going to help. Excuse me. You know, praying to God is not going to help you. Cầu khẩn, you praying to spirits and the gods is not going to help you. Khi mà cái tai họa nó tới rồi, quý vị mà cầu thần, cầu thánh, cầu thần, cầu thiên, cầu cõi trời đó, không có hiệu quả đâu. So far so good. Why doesn't praying to God? Why does praying to God not help? Tại sao mình cầu khẩn cái cõi trời thì không giúp đỡ được? Why is that? Does anyone know? Yes, sir. The demon gods are higher than the God that we pray to. Because what happens? That's the right idea. What happens is these calamities occur because of the spirits, the demons. I mean, of the ghosts and spirits. Những cái chuyện tai họa nó xảy ra là do những hành động của những cái cõi của quỷ thần. Ghosts and spirits, they cause these calamities in our world. For example, the strong winds, như gió nó thổi, gió lốc. Okay, that's caused by the wind spirit. Vì lúc nó xảy ra tại vì nó có cái thần gió.
nó thổi. Okay, these spirits, okay, these spirits don't necessarily the gods does not necessarily have influence over these spirits. Thì chẳng như thượng đế chưa chắc có đủ cái quyền thế để mà ảnh hưởng tới những cái vị thần gió này. Okay? So for example, when there's an earthquake, ví dụ khi mà có một cái động đất, okay, it's caused by dragons. Thì cái động đất nó được tạo ra bởi những con rồng. The rains are caused by dragons. Mưa là tại vì rồng nó tạo ra. Động đất tại rồng ra. I'm giving you these tips that came from my master. My master said so. It's not my creation. Okay, I'm very cautious about these things. Okay. So the earthquakes and the rains are caused by dragons. Thành ra cái trí huệ của ngài Tiến Hóa ngài nói đó, cái động đất với là cái mưa là tại vì con rồng nó tạo ra. Okay. So and the dragons are under the jurisdiction of chakra. Mà mấy con rồng nó thuộc cái quyền dưới là thuộc hạ của đế thích. So for example, if you pray to God in that instance, you will get help towards the earthquakes and the rain. Trường hợp như vậy thì quý vị mà khẩn cầu với thượng đế thì có thể được giúp. Chakra is the Christian God. We call him Indra or Chakra. He's known to the Buddhists Indra Chakra. He's a God king of the second desire heaven. Okay. So if you have earthquakes and you have rains, you can pray to God. God will intervene. Thành ra mưa với lại động đất thì đế thích ảnh hưởng được. Okay. However, for example, let's say you have another calamity. Let's say your son is into drugs. Chẳng hạn như cái ví dụ khác là chẳng hạn như con cháu quý vị nó bị ma túy. Drugs is under whose jurisdiction? Cái ma túy là dưới thuộc quyền của ai? Heavenly demon. Ma túy là thuộc về cái tụi ma vương. Ma vương the heavenly demons are the sixth desire heaven. It's much higher than the gods, the chakras heaven. Thì cái ma vương ở cái tầng trời nó cao hơn đế thích nhiều. Chakra is the second desire heaven. The demon king is at the sixth desire heaven. He oversees everyone in the desire realm. Cái ma vương là nó cai quản hết tất cả trong cái cõi này. So praying to chakra in that case is not going to help. Thành ra lúc mà bị ma túy mà đụng vào đế thích là chả có hiệu quả gì hết. Absolutely not. Yes. What is the second sixth desire realm? Is it in everything is in desire realm? The desire realm has 6 heavens. The second heaven, the king of seven heaven, is known as chakra or the Catholic king, the Catholic God. It's lower than second heaven? Yeah. Desire realm is lower than the form realm. The 3 realms: desire realm, formless realm. Within the first dhyana is in the form realm. Second dhyana, third and fourth is in the form realm. So you guys are all above chakra already. Yes. Okay? But we still live in a desire realm. That's why he still has influence over us. But when you enter samadhi, you beyond his reach. They can't reach you. They can't do anything to you. Only the people above you can affect you, not the people below you. If you're not in samadhi, you're in desire realm. Therefore, you are greedy for tacos. You like red Ferraris.
you know, and you know, and you like perfumes and all those things. Okay, that's called desire. That's life in the desire realm. We have desires for food, for drinks, for everything. So that's why you recognize when you have desire, that means you're not in samadhi. If you want to get rid of the desires, all you have to do is enter samadhi. Boom, you're done. No longer afflicted. Thành ra lúc mà quý vị mà cái dục vọng nó khởi lên là quý vị biết mình không ở trong cái định. Thì có nghĩa là quý vị vẫn còn tham ăn, vẫn còn tham ngủ, vẫn còn tham đủ thứ hết á. Thì có nghĩa mình không có nhập định. Thì khi quý vị nhập định á, bất cứ cái lời định gì là quý vị thoát khỏi cái dục giới thì quý vị không còn bị ảnh hưởng nữa. Đó là sự lựa chọn của quý vị. So we practitioner have a choice. When let's say we greedy, let's say we say, oh, I feel like some burgers, okay, in and out burgers. Như quý vị đang bụng nhưng khởi cái cơn thèm ăn burger. You know desire realm, cái cơn thèm đó là quý vị ở trong dục giới, meaning you're in desire realm. And all you have to do, you have the skills. Instead of going reaching for a hamburger, you say, I'm going to enter samadhi. Whoop! You escape and you're free from that desire. So it requires some skills. Thành ra thay vì quý vị mà thỏa mãn cái dục vọng đó, đi chạy lật đật leo lên chiếc xe, lái cái in and out burger, xong rồi đợi cái hàng nó dài thiệt nó dài, ok, xong rồi tới mình ghé mua hai ba đồng trả cái burger, ăn ngu như ngon lành dễ sợ lắm, ok. Thay vì như vậy đó thì mình nhập định một cái là mình thoát, mình hoàn toàn không còn tham ăn nữa, ok. Second question. Thầy, con muốn hỏi là ma dương nó cao hơn trời hoặc trời cao hơn ma dương? Trời nào? Đế thích á. Cái dục giới, cái ma dương là cao nhất, nó mạnh nhất, nó mạnh nhất. Thành ra Đức Phật ở đây cũng bị nó quýnh nữa, nó không ngán ai hết. Gọi là ma mà, nó đâu có sợ ai đâu. Yeah. Có Phật mới trị nó được thôi. Phật cái Bồ Tát mới trị nó được chứ còn mấy ông Phật Bồ Tát A La Hán trị, mấy thánh nhân trị nó được, còn mấy người dưới như cỡ mình chở như là nhị quả, tam quả, tứ quả, sơ quả, nhị quả, tam quả nó còn quýnh cho chết á. So what happened is that easy. Okay. What happened is that the question is if the demon is so powerful. How can we fight them? I said the demon may be powerful, but they cannot fight against the Buddhists and Bodhisattvas. They cannot fight against sages. Okay, but the demon king, they are stronger even than the first stage Arhat, second stage Arhat. They're still affected by demon kings. Third stage maybe not. Okay. So that's why samadhi power is a real thing where thành quý vị biết không, tu á, mà nếu mà tu mà có công phu á, thì mới thoát được tụi nó, còn không công phu nó trị mình được. If you don't have any real samadhi power, they still prevail over you. You can talk all you want. Okay, it's a real thing. You cannot escape their claws. Quý vị không đủ định lực đó, nó tới nó ảnh hưởng là ráng mà chịu. Yes. So, what level of samadhi do you need to reach in order to enter samadhi and get out of samadhi at will? You can be in first dhyana. Okay. Câu hỏi là cần cái trình độ định nào để mà thoát ra được, mà lúc nào mình muốn thoát. Any samadhi level. You can develop a skill to enter at will. Okay. Bất cứ cái trình độ nào, quý vị mà định nào, quý vị cũng có thể phát triển cái khả năng để nhập định, tùy lúc nào mình muốn nhập định cũng được hết. But that takes a long time. Nó cần rất nhiều thời giờ. It takes a lot of practice. It takes a lot of blessings. You enter samadhi because of blessings. The first dhyana is because of blessings. Okay?
Thường thường quý vị nhập định được tại nhờ phước báo của quý vị. You don't have the blessing, you're gonna enter samadhi. Quý vị không đủ phước, nhập định không được. And this is why the externalists don't. Thành bởi cái bên họ dạy thiền họ không hiểu chứ nó. That's why the meditation teachers don't understand it. To enter first dhyana, to enter samadhi, okay, you have to create blessings. Các vị thầy dạy thiền không hiểu cái chuyện đó. Muốn nhập định là phải có phước, mà không chịu tạo phước thì có tu đó, cô thiền 20 năm, 30 năm nó cũng vậy thôi. You are not willing to create blessings. You can practice meditation for 20 lifetimes, you still don't enter samadhi. You can't. Okay? Whereas if you create blessings, you enter samadhi just like that, at will. Nên ngược lại cái việc có phước đó, rất dễ nhập định. Okay? Yes, ma'am. Yeah. So if we, as a human being, do not have desires, I mean, I thought that is the main thing that keeps us alive, because there's a desire to eat, so that you. So Korean, my God. Why is it all Koreans walk in here and they ask the same questions? I heard the same question 5 years ago from 3 different Koreans, maybe 4. Go hỏi. The question I repeat for the internet people. We are human beings. We have desires. Why, if we don't have desires, what's the point in living? So my answer is so Korean. So Vietnamese, so Chinese. Có người hỏi là tại sao con người mà không có tham lam thì sống làm cái gì? Thầy nói cách đây 4 năm á, cách đây 5 năm trước có 3-4 người đại hàng tới cũng hỏi thầy mấy câu hỏi ý chóc như vậy luôn nè. Mỗi người có một người tới, every time there's a newbie, they all ask the same question. Mỗi người tới ai cũng hỏi chừng đó thôi. I haven't answered it. I couldn't answer it. Mà thầy trả lời cũng được. I have to ask John. So how do you answer that? I have been trying to answer it for 6 years. No one seems to be happy. Because we have desires, Master. You don't give us what we want. Oh, why are we going to be happy? What's the point in living if you have no desires? Mình sống mình không có cái ham muốn thì sống làm cái gì? Cũng coi theo thầy, theo con nghĩ giống như mình sống những gì đó cũng ham muốn cầu cho gia đình được đầm ấm, con cái được ngoan ngoãn đàng hoàng, cái đó cũng là một cái tham, cầu cho sự nghiệp mình được thành công, được giống như người ta, có một điểm tham. Mà tham là tham chánh nghĩa, chứ không có tham bậy. She says it's perfectly okay to her that to be greedy, to have success in your work, to have a happy family, to have obedient children, who turn out well, who grew up well. Okay, that's a good kind of greed, a constructive kind of greed. Cái là tham như vậy là tham tốt, phải không cô? So she says it's a good kind of greed. Is greed good? Sounds like some kind of movie, a line from a movie. Greed is good. Huh? So, no, you agree or not? Không có tham, có những cái loại tham nó tốt. She's proposing that some greed is actually very good. Yes. Without desire, you're free. What's the point being free and unhappy? Cô này có người cô Hoa có nói nếu mà không có dục vọng thì mình sẽ có tự do. Thì nói tự do mà bất hạnh, không có hạnh phúc thì tự do làm cái gì? I'd rather be bound and in shackles and be happy. No? Oh, that hurts. That hurts. It opens an old wound. Yes. It's kind of common thing that also a lot of people respond like sorry to say this, but when I said I took my first step, my friend said, "Oh, I already have a lot of sex and just feel unhappy." It's so good. It's okay.
Mm-hmm. So But you never took the sex precepts, did you? yeah, I took Shh. Just kidding. So the same thing. Many people objective to that, and I haven't been able to find a good answer yet. I'm sorry. 20 years now, I still can't answer that kind of question. 20 năm mà thầy vẫn chưa biết làm sao trả lời. Người ta muốn tham lam này thì có gì tai hại đâu. Yes, Vicky. Well, wouldn't you say that there's more to life than desire? Like what? Like a bigger temple? Tôi nói cái tham lam gì hay ho đâu. Thầy nói nếu mà không tham lam thì tham cái chùa lớn có tốt hay là không? Is it okay to have a bigger temple? I ask you. Thầy hỏi cái vị đó, ý kiến cái vị đó. Mình mua cái chùa lớn có tốt hay là không có? Susan, 好不好的意思？ It's okay, you see? Huh? Yes, Vicky. Well, Master Yu, if there are a lot of people that want to come and listen to the Dharma and the temple is too small to accommodate the people that really have a desire to learn and meditate, Mm-hmm. and so then you have a reason as to why you need a large temple. But isn't that greedy? it's kind of greedy. No, it's responding to a situation. Responding situation is not greed. No. Taxi feels that if my getting a bigger temple, demanding a bigger temple is a good thing. Có người nói bây giờ nếu tham lam mà có gì tai hại đâu, con người mà không tham sao mà sống làm cái gì? Okay? Thì thầy mới hỏi ngược lại. Bây giờ ví dụ thầy này nói xa xôi nó con mất công. Như thầy tham muốn cái chùa lớn hơn, đẹp hơn, sang hơn, có tai hại không? Thì có người nói người ta tới nó tốt quá, nhiều người mình hoàn pháp, mình độ nhiều chúng sanh hơn là chuyện tốt. Đó. Mà lỡ cô Quảng Ngân mà cô nhiều người quá mà cô tới cô nói cô bệnh một cái là có gì không phải thành cái chuyện xấu sao? And I say if I get a bigger temple, I need to cook for a lot more people, and the nun and Goyin, everyone gets tired, they get sick. It's not a good thing. He said, don't worry about it. Yes. Okay, yes, Tex, you have something. No, okay. Yes, sir. When I said, he asked the question, is it getting a bigger temple okay? Yes. But also, a smaller temple is okay too. No. Okay. Absolutely not. Let's not forget why we're talking about this, because there's a next step. Can I? Where's the basket? There you go. You guessed it. There's a basket right there, John. You don't take anything under $100 bill, right? At all. Okay, so nếu không tham thì sống làm cái gì? The point is well taken. What's the point in living if we're not greedy? And Texius says it's not greed if you accord with conditions. We respond to the demand. Then it's a good thing. What do you think? Here's what happened. Sarah, what do you think? You missed tacos, by the way. Yeah, we still kimchi left. Huh? So what's the point in living? We have no desires. People ask me is that, they back off. They said, I like to meditate, but you bring me to the point where I have no desires. What's the point in living? I can't live in the world if I have no desires.
But that's normal to have desires. That's her point. What do you think? Cái vị nghĩ sao? I don't know. Kẹt. Trả lời không được. I don't know how to answer this. Yes. If they say they're already happy living with desire, let them be. And then if they feel suffering, then you say there's other place to go. Yes. She's going to answer herself. So Korean. Yes. Yes. How do you answer yourself? Is there like a different kind of desires? One is related to suffering, and the another one is itself is good. So she says, from the Catholic perspective, there is a good desire and bad desire. One is suffering. So Catholic. Oh my God. Okay. No. There's no such thing as good desire, bad desires. All desires are bad. So how about breathing? Like eating is another thing, but breathing, is it a desire? Breathing? Yeah. No, breathing is not a desire. So, Inhaling fragrance, that's a desire. so is there a blessing? By definition, desires are bad for you. In a Buddhist world, desires are not good for you. Thứ nhất, về cái phương diện Phật giáo, tất cả các dục vọng đều là tai hại cho quý vị. Okay? Tất cả dục vọng đều là tai hại cho quý vị. Any kind of desire is not good for you. First of all, that's from Buddhist perspective. Okay? So you call yourself normal to have desires, meaning you accept the fact you're hurting yourself, which is stupidity. Because you didn't know any better. That's all. Về cái phương diện Phật giáo, tất cả các dục vọng, bất cứ dục vọng gì nó đều là tai hại cho quý vị hết. Mà quý vị nói là dục vọng là tôi á, thì quý vị chấp nhận cái sự vô minh của mình. Cái đó mình chịu thôi. If people are like that, there's nothing we can do. They said, I want to smoke. Tôi muốn hút thuốc. Okay? If they want to smoke, let them smoke. Who are you to tell them? Okay? So by definition, any desire is no good. And theo cái định nghĩa của Phật giáo mình, trong Phật giáo mình, bất cứ cái dục vọng gì nó đều là xấu hết. Why is that? Tại sao như vậy? Because it's based on greed. Tại vì cái bất cứ cái dục vọng nó khởi xuất từ cái lòng tham. Agree, disagree. Can you, for example, can you be happy with just an S5? Chẳng hạn cái việc mua chiếc xe. Mua chiếc xe có vừa ý hay chưa? I tell you, 3 years later you want a better car. 3 năm sau khi cái lease hết rồi, quý vị sẽ muốn mua xe tốt hơn. After the lease expires, you want to buy a better car. That's a nature desire. It increases, it never stays the same. Cái dục vọng nó càng ngày nó càng tăng thêm. Agree, disagree? I think I can be happy with all of that. You think? Talk about it 20 years later. Okay? Is that clear? The nature desire is it rarely decreases. Cái dục vọng nó khi nào nó cũng tăng, nó không bao giờ nó bớt hết. You want more and more and more. I was telling people that I stopped by Costa Mesa taco place, vegetarian taco, a few years ago. Okay, $10 for 2 tacos. So today we had 6 tacos. So I went from 10 to $30. 6 tacos. Wow. Wow. Okay, is it clear? So desires increases. Cái dục vọng đó, mình không có làm khiến quý vị mất cái tự chủ. You lose self-control.
Once you indulge in desire, you want more and more and more. That's a nature desire. Thành cái dục vọng á, cái bản tính của dục vọng là cái việc muốn được á, muốn là càng ngày càng muốn thêm. For example, we want more and more money. Yes. Raise your hand. Who wants more money? Có ai muốn nhiều tiền hơn không? Only 2 of us, 3 of us. Yeah, I know. I know it's bad for me, but mình biết là nó xấu dễ sợ, mình vẫn muốn như thường. Ngay ông thầy tu cũng muốn. Even monks, we know it's not good for us. Nhất là mấy người sư á. Yes. Mô Phật thầy, có nói với thầy trên đời mà vậy mà không có bánh gì làm sao sống. He says, hey. In all due respect, Master, if you have no money, how can you live? How can you sustain yourself? Không có tiền làm sao mà sống bây giờ? Mình phải cài cuộc cũng phải là gì dành tiền thôi. Vậy không có đồng tiền làm sao sống? Thì mình biểu con mình đi làm. Thầy phải đi làm. And she says, that's why I send my children to work. Mỗi tháng cho tiền mỏ mì. Mỗi tháng đó hai bà già ngồi cười khúc khích. You see, this is what the old Asian women wisdom. They send their children to work, right, Susan? Tôi biết đây. Gửi con mình đi làm, xong rồi mỗi tháng con cho tiền mỏ mì xài. And every month they say you have to give money to me. This is what Asian women do. My mom, birthday gift, she would use products, Only cash. Phải đưa tiền, đừng có đưa đồ, đừng có đưa quà. Tốt nhất là đưa tiền. Phải không cô Quảng Ngân? Cô nhìn lại sẽ cho, yeah, just give me money, don't give me things. Nhưng cái vấn đề là nếu không có tiền sao mà sống được. My point is, if we don't have money, how are we gonna live? You get married. Susan, right? Cưới chồng. Mấy bà ai cũng lắc đầu hết. All the women are shaking their heads. No more husbands. Yes? Bây giờ vấn đề, fundamentally, if you have, what's the, if you have no money, how are you going to live? Không có tiền, sao mà sống bây giờ? You become a monk. Trở thành người xuất gia. Mỗi tuần ta chở toàn là rau cải với mít tới không à. Every week you get vegetables and fresh fruits. Up to our ears. Ngập cả tới cái lỗ tai luôn nữa. That's what you do. She said the legs were too much, can't do it. He said, if you go to a temple who doesn't meditate as much as we do, then it's vegetables a little bit less, that's all. Cái chùa này mình nhiều rau cải, mít là tại vì mình thiền nhiều quá đi. Mà mấy chùa khác tại thiền ít thì mít nó ít hơn một tí. Cái chùa khác phản sư cô, chùa khác cho 5 trái thôi, thay vì cho cả 100 thùng. So the other temple in Riverside, we only send 6 jackfruits, whereas we get 100 boxes. Chùa mình 100 hột luôn, thì mình cho chùa khác 5 trái mà không cô. See, that's why when you don't meditate as much. The point here is that, okay, if you have no money, how can you live? Không có tiền sao mà sống bây giờ? What happened to my Chinese translator? Không có tiền sao mà sống bây giờ? Không có tiền sao mà sống? Please help me. Cô Lan trả lời giùm thầy đi. Không có tiền sao mà sống đây?
Nhiều cách lắm, cái gì dở vậy sao mấy cái bà này, cưới chồng, you get married. Bắt ổng đi làm, put him to work. Get married, put your wife to work. Cưới vợ này, biểu bà đi làm này. We don't discriminate, you know. Mấy người Phật tử mình đâu có phân biệt nam nữ, đúng không? Mình cưới xong bắt cái người đi làm thôi. We get married and make the other person go to work. That's one way. That's one way, no? Okay. I told you already, become a monk. That's another way. Okay. Đủ cách, you see? It's so many ways. Go rob a bank. I mean, you didn't hear that. Okay? There's plenty of ways, okay, to live without money. Đâu phải lúc nào cần tiền sống nữa. You go, you know, you stand at a street corner, okay? And you put a sign, I'm hungry. So the point goes back to what's the point in living we have no desires? Tại sao mà sống mà không có dục vọng, sao sống được? You're assuming that you need to have desires. My point is that you don't need to have desires. Quý vị lầm tưởng rằng mình phải cần có dục vọng, thì ra quý vị không cần có dục vọng. You don't need to have desires. Not at all. Desires are not necessary. Cái dục vọng nó không cần thiết. It's not necessary at all. You're assuming you need to, but you don't. Sự thật quý vị đâu có cần đâu. Đúng không? Yes. How about the desire to cultivate? Does it count as a desire? Yeah, it's a good desire. There's no good or bad desire. Can you clarify? Did I say it's bad? You said there's no good or bad desire, all bad. That's an exception. That doesn't count. Give me a break. Hỏi muốn tham tu là cái gì tốt? Là sao? Thầy nói tham tu là tốt. Thầy nói thầy nói là cái tham là xấu. Thầy nói đó là ngoại lệ. Sao đó là thầy sao đủ ngoại lệ dưới vậy? Khi mà thầy trả lời không được gọi là ngoại lệ. It's an exception when I can't give you an answer. What happened in the Chinese translation? Huh? Now the old women are discussing money. He says, my son only gives me $200 a month. And she said, no. You know, you should ask for more. You should not be content with $200. Cái bà nói là con trai tôi cho tôi có 200 đồng. Cái bà kia sao mà ít dữ vậy? Đòi thêm chứ. Sao nó kỳ đó, đòi kỳ quá. Mình đi tới chùa thì giáo mới said, I go to the temple. You know, my son said, you go to the temple. How come you're so greedy? Không có. He said, no. Hai bà chỉ đã nói thầy chùa thầy đó rất là phước báo rất là cao, không có làm gì cũng có Phật tử của cúng dường này nọ. Không có làm gì. She says, we have so many blessings and in this temple we don't do a damn thing and yet people give us money and food. I said, what do you mean we don't do anything? Ý là chùa mình phước báo cao, còn các Phật tử đem đến đồ này đồ nọ, giống như con tâm sự dân với cái chùa Oversize vậy đó hả? Mấy sư cô phải gói bánh nè, phải làm đồ chai rồi một phụ đem bán nhưng mà có tiền. Trời đất ơi, chúng tôi phải lựa mít rồi cái là cong lưng rồi. Chùa mình nhất là phước báo cao lắm đó thầy ơi. Chứ không phải nói tụi con không dám nói với thầy, mấy cô không có làm nha, không dám. Sorry. Oh my God. From now on, you work. At 3 o'clock, you get up and work. 3 giờ sáng bắt đầu đi làm việc rồi.
Họ nói là mình không làm gì hết. They say that we don't do anything. I mean, you don't do anything. Terrible. Thành lúc mà mình cần tiền á, mình thâu đệ tử bắt nó đi làm. Là thứ tư. So number 4, you need money, you get disciples and put them to work. Okay. So, okay, regardless. Okay. The desire to cultivate is also actually a bad thing. Cái ham tu là vẫn xấu như thường. It's a bad thing. It's an expedient. Initially, it's okay to be greedy, but eventually you have to drop that greed. Otherwise, you get into trouble. So, the greed we teach you about meditation, about the hands and eyes, actually we planted seeds for you to drop it later down the road already. If we teach you about greed alone, I said, go and get and become a great monk, go and get a bigger temple, go and get a lot of disciples, okay? That is no good. There's no such dharma. Thầy nói quý vị nghe, cái mà quý vị nghĩ rằng là tham tu là chuyện tốt, cái đó là hoàn toàn nó sai lầm. They need translation over there. Okay? Cái tham tu là nó rất là tai hại. Nó rất là tai hại. It's very damaging for you to be greedy for cultivation. Translate. Hey, Susan on the other side. Okay? They're hungry. The people are laughing like crazy and they don't know what's happening. These Chinese people are a few lost. Okay? So my point here is that any desire is bad. And the question is, what about desire to cultivate? I said, the desire to cultivate is also bad. Okay? For example, ví dụ, if you want to cultivate the 42 hands chẳng cái vị tham tu 42 thủ nhãn, it's bad. Cái đó là rất là tệ hại. So when we teach you the 42 hands and eyes, khi mà chúng tôi dạy cái vị cái thủ nhãn đó là chúng tôi bắt đầu dạy cái chủng tử để cái vị sau này bỏ cái lòng tham đó ngay. So when we transmit it to you, I also transmitted the seeds for you, gave you the seeds to drop it later, to drop the desire later. The desire is only temporary. Cái lòng tham chỉ tạm bợ thôi. Sau này quý vị bỏ được. In the future, you can drop that desire. But on the other hand, ngược lại, if I were to teach you that Dharma, ngược lại nếu chúng tôi truyền quý vị cái pháp đó, and I said, this is the greatest thing, give me $300 for this, give me $3,000 for this. Ngược lại nếu chúng tôi dạy cái pháp này quý vị, có nói là cái pháp là tuyệt vời các con ơi, các con phải cúng cho thầy 5 đồng, cúng thầy mà 100 đồng, cúng thầy 300 đồng, cúng thầy 3.000 đồng, thì chúng tôi đang tạo cái lòng tham cho quý vị, sau này quý vị bỏ không được. If we do that to you, in the future, you will not be able to let go of this Dharma. That's why we give it to you for free. Bởi chúng tôi phải cho quý vị miễn phí. Is it clear? The reason why we give it to you for free because it helps you drop it easier because it costs you nothing. You don't have to cultivate it. You don't have no greed. Không thèm tu luôn nữa. Think about it. You paid money, you say $1 million for this Dharma. You cannot get rid of it. You cannot. It's very hard for you to drop it. Nếu cái mà tốn tiền, cái việc khó mà bỏ đó. Thành lúc mà dạy truyền những cái pháp này, chúng tôi có những cái phương pháp để dạy cái vị ham tu bây giờ thôi mà sau này có thể bỏ được. So when we teach you the Dharma, we first need to help generate with you the desire to cultivate it. At the same time, plant the seeds for you to drop the desire later down the road.
That's Mahayana. Nghe rõ không? That's the difference. So when we teach you the Dharma, we also are teaching you, planting the seeds for you to drop that greed to learn the Dharma later. Là ngay khi chúng tôi dạy cái việc pháp đó, bất cứ cái pháp gì thì chúng tôi đang truyền cái chủng tử, trồng cái chủng tử cho quý vị trong tương lai sẽ bỏ cái lòng tham của cái pháp đó luôn nữa. You don't believe it, không ai tin thầy hết đó. Because any desire is bad. Vì bất cứ cái lòng tham nào nó đều là tai hại. Any desire. Yes. But if it's called a realm of experience, because you're greedy already. If we don't use part of your greed to motivate you, we're missing out. We cannot help such people, can we? Cái đó là cái phương tiện thôi. Cái lòng quý vị là người tham rồi. Mà nếu như không biết dùng cái lòng tham đó, không có cái sự khéo léo mà dùng cái lòng tham quý vị để mà khuyến khích quý vị tu đó, thì không cứu quý vị được. We cannot help you if we don't take advantage of your weakness. Yes. So when we receive the transmission of the four intense eyes, for me, I never have the desire because I don't know what it is. And then I just thought like, oh my God, there's another thing to do. And so much time to do a lot of things. And then when I look around, other people doing so hard and they like to do it. So this case is not necessarily always bad. If later I observe, you say it's good for me, and then okay, I should do it, and do it or not like we want to do it, is it bad? No. It's not bad, right? No. Because I feel bad that I don't have that desire to do. It's only because you're not blessed enough yet. But it's not a bad thing, right? It takes a while. Okay? So, in summary, any desire is bad. Bất cứ cái dục vọng những đều là xấu hết đó. Okay? So, you should not assume that having desire is normal or is a good thing. Thành quý vị nên bỏ cái thành kiến rằng cái dục vọng là nó tốt, dục vọng là tự nhiên. Not at all, nó không có như vậy. That's the basis. Cái đó là cái căn bản. Okay. Okay. Now, this requires faith. Cái này nó cần cái sự lòng tin của quý vị. If you don't believe it, you say, I'm human. I want this, I want that. I want to be happy. I want my children to be happy. Nếu quý vị nói ngược lại, quý vị không đồng ý với thầy. Quý vị nói là tôi là một cái con người, tôi đang sống, thì tôi muốn được hạnh phúc, tôi muốn gia đình tôi hạnh phúc, tôi muốn con cái tôi hạnh phúc. Cái gì đâu mà xấu, mà tại sao thầy không đồng ý cho tôi hạnh phúc nữa? If you disagree with me and say, Master, you're so wrong. I want to be happy. I want to live my life. Okay? Experience my happiness. There's nothing wrong with that. Okay? Be happy that way. There's nothing wrong. Okay. There is a much higher level of happiness when you're free of desires. Ngược lại, nếu quý vị mà tin á, if you have faith in that, nếu quý vị tin như vậy, okay, you really believe that all desires are bad, nếu quý vị thực sự tin là tất cả cái dục vọng đều là xấu hết á, tất cả, bất cứ dục vọng gì đều xấu hết á, thì lúc đó quý vị có cái cơ hội để mà tới cái cảnh giới là không có dục vọng. Lúc đó quý vị hạnh phúc hơn bất cứ quý vị có thể tưởng tượng được.
If you really have faith in that, and you get to the point where you're free from desires, you experience a kind of so-called happiness which is far better than what you call happiness right now. And then you look back and you say, wow, and I call it happiness? Now I realize it's something else. It's called suffering. Rồi khi mà quý vị tới cảnh giới đó rồi, quý vị mới giật mình, ôi trời đất ơi, tôi nhìn lại tôi mới thấy, tôi tưởng nó hạnh phúc, thiệt ra cái đó là thiệt sự là khổ, chứ không phải là hạnh phúc. Bây giờ tôi mới hiểu. And that's why after the Buddha became enlightened, he looked at all of us and said, you guys are so stupid. I can't explain this to you. Forget it, I'm not teaching you. Thành bởi vì khi mà Đức Phật mà đắc giác ngộ đó, Ngài mới nhìn cái thế gian này, Ngài mới nói, trời ơi, quý vị đặc quá đi, đần độn quá đi. Nói cái vị không tin đâu, dạy làm cái gì? Không dạy. He says, I'm not going to teach you. So he said, I'm not teaching you. This is not something you can understand. Đức Phật nói rằng khi mà Ngài giác ngộ rồi, Ngài nói là bây giờ mình làm cái gì? Okay? Cha mẹ mình còn, my father is still there, my mother is still alive, my wife is still there, my son is still there. Cha mình còn sống, mẹ mình còn sống, con mình còn sống, vợ mình còn sống. Okay? But he says, I can't help them. Dạy nó không được. That's what he said. So he said, I'm not teaching. Dạy nó vô ích. Because you cannot understand. Các vị hiểu không được. So, the Buddha had no desire to teach us. And Đức Phật, quý vị thấy, this is the nature of Buddhism. Đây là cái đặc biệt, cái đặc sắc của cái Phật giáo mình đó. Đức Phật không có muốn dạy Phật giáo cho quý vị đâu. Ngay Đức Phật không muốn dạy quý vị nữa. The Buddha has no desire to teach you. None. God had desire to help save you, bring you to Him. Buddha has no desire to save you, no desire to bring you to Him. Cái khác biệt vậy, Thượng Đế còn muốn dạy cho quý vị, muốn cứu cho quý vị. Phật không có muốn đâu. So he said, how did the Buddha save the world? Does he have to? Cần độ không? Jin Xiang says, absolutely, he must save the world. Nhất định nó phải cứu cho được. Says who? Says who? Ai nói là phải độ chúng sanh? He says, Jin Xiang, me. Thần Hương nói, tôi nói là phải độ chúng sanh. She said, if the Buddha and Bodhisattva don't save the living beings, how can we wake up? Thầy trả lời được là thầy không phải là Phật Bồ Tát. I can't answer you because I'm no Buddhas and Bodhisattvas. Thầy chỉ nói theo sách vở thôi. Thì Phật nói sau khi Ngài giác ngộ, Ngài nói là không dạy tụi nó đâu. So what happened, I cannot answer her because I'm no Buddha and Bodhisattva. What I I based my answers on from the scriptures, our scriptures. It says after he became enlightened, he says, I'm not teaching them. That's what he said. And then what happened? Chuyện gì xảy ra? People? What happened? I'm coming to the point. Okay. Rồi lúc đó chuyện gì xảy ra? Lúc đó đó, okay, thì Phạm Vương mới biết Đức Phật không dạy. And then at that point, the king of the first dhyana heaven realized that the Buddha is not willing to teach the living beings. Lúc đó Phạm Thiên Vương đó
mới biết Đức Phật không chịu dạy. Ok? So what did he do? Phật làm gì? Ông làm gì? Come. Gọi Đế Thích. Because the Brahma Heaven King actually is the boss of Chakra. Tại cái Phạm Thiên Vương đó, ông vua của cõi trời sơ thiền đó, là ông sếp của Đế Thích. You guys didn't realize it. You Catholics don't realize that God reports to the king of the first dhyana heaven. That's his boss. Quý vị không biết rằng đó, cái Đế Thích đó, cái ông vua của cõi trời của Thiên Chúa giáo là làm việc cho Phạm Thiên Vương. So he says, come. Okay? Sai gọi Đế Thích tới. Hai Phạm Thiên Vương quỳ trước, xong Đế Thích quỳ sau. So the Brahma Heaven King knelt in front of the Buddha. Behind him knelt Chakra and says, War Honored One, please save my children. Lúc đó Phạm Thiên Vương á, mới quỳ xuống chắp tay nữa, bạch Đức Thế Tôn, xin Đức Thế Tôn từ bi mà cứu độ cho con cái của con. They say, please save my children. Because the Brahma Heaven King looks at us human beings as his children. Tại sao như vậy? Tại vì Phạm Thiên Vương coi chúng ta là như con cái của ông. So he says, I need to save my children. Con mình phải cứu cho nó, mình không lo cho nó, ai lo cho nó bây giờ? If I don't try to save my children, who's gonna save them? Thì sau này nó mới làm việc, mình mới đóng tiền mỗi tháng cho mình được, phải không cô thân ơi? And then that's why later they grow older and they make money and make go to work and they give you money later. That's why. Is it clear? That's what happened. And the Buddha, and so he requested the Buddha 3 times, say, Phạm Thiên Vương và Đế Thích quỳ xuống trước mặt Đức Phật và thỉnh Đức Phật dạy pháp, thỉnh pháp cho chúng sanh 3 lần. Phật mới nói, ok, tao dạy. He says, now you asked, I will do it for you. That's why. Thành chính Đức Phật không có tư tưởng là tôi phải cứu chúng sanh. So let me remind you, the Buddha has no thought of saving living beings. He's doing it because he's responding to the request. Thành ra Đức Phật mà dạy chúng ta đó, dạy chúng sanh đem Phật pháp ra dạy là tại vì Ngài chỉ hưởng ứng lại cái lời khẩn cầu của Phạm Thiên Vương và Đế Thích thôi. So we should all be grateful to Chakra and to the first dhyana heaven king. Thành chúng ta đó phải luôn luôn nhớ ơn Đế Thích và Phạm Thiên Vương. Without it, we would not have the Buddha Dharma here. Không có hai người đó thỉnh Phật thì mình không thể nào có Phật pháp được hết. Not in our world. No. Chakra is second desire heaven king. This first dhyana king is way above him. Brahma heaven king. Second desire heaven is Chakra. That's the same. That's why he's Buddhist. He's Buddhist. He's a disciple of the Buddha. He took the 5 precepts as well. Probably. I don't know about Chakra. I don't know about Jesus. Okay? Is that clear? Nghe rõ không? So that's what happened. Even the Buddha has no desire. Ngay Đức Phật không có cái lòng tham nữa. No desires whatsoever. Yes. No.
That's a different class of people. It's not stupid people like us. Yes. I heard that there are two kinds of Buddhism. One is, one who wants to get enlightenment for himself or herself as an individual. They only care about their own enlightenment. And the other one is coming through China and Korea. The one they want to save. The Vietnamese? Those are smart cookies. Yeah. The best. Cô này cô nói là có hai loại Phật giáo, một Phật giáo chỉ muốn tự cứu mình. Phật giáo kia là đi qua nước Trung Quốc với Việt Nam thì nó để cứu Việt Nam, đúng, cứu người Việt Nam. Đó là Phật giáo thứ nhì. See, the none agrees. Đúng vậy. It's called Hinayana and Mahayana. Small vehicle, you save themselves. Mahayana, you save everyone. Okay, so in conclusion, what you folks claim to be normal, claim to be part of being humans, okay, to the sages, we call it suffering. And that's why the Buddha says, you are suffering, you don't even know it, you don't realize it. I tried to tell you, you will not believe me anyway, so what's the point in teaching you? It's a waste of my time. Okay? So he decided not to teach us. But then our father, the Brahma, Heaven King, and Chakra, okay, they decided that they had to intervene, otherwise we get in big trouble. That's why they requested. And the Buddha says, when you request the Buddha properly, he'll have to agree. There's a way to ask him to do things. You do it right, he cannot refuse you. That's what happened. That's the story behind why there's Buddhism in the world. Anh quý vị biết không, Đức Phật đâu có muốn dạy đâu. Thì tại vì Phạm Thiên Vương đó, với lại Đế Thích đó, là biết là Đức Phật không muốn dạy. Thành muốn cứu cái độ thế gian này, thì các ngài phải dùng cái pháp, thỉnh cái pháp, thì Đức Phật phải dạy. Tại khi cái vị mà biết thỉnh pháp là Đức Phật phải dạy. So for example, this lecture, before we lecture, we spend 7 minutes doing a Dharma request. And bởi vậy, quý vị thấy mỗi lần chúng ta giảng kinh đó, là phải bỏ 7-8 phút để mà thỉnh pháp cái đó. Nó xuất gốc từ cái Phạm Thiên Vương với Đế Thích. That originated back to the time, that's a tradition of the Brahma Heaven King and Chakra requesting the Dharma. The same kind of spirit. Nó cùng một cái nguồn gốc của đó ra, mình mới cần thỉnh pháp như vậy. Okay? Yes. So now, is it okay if I pray to Buddha directly? Yeah. Then that works better than... I will not feel rejected. Or you do yoga, someone said today. Oh, by the way, I do yoga. I say, good for you. Not. Yes. So the chakra can create us? Or? No, he can't create us. No one can create us. Not even Buddha cannot create us. There's no creator needed. So everything was there already? No, everything came into being by the force of our false thoughts, not anyone creating us. No, our own thoughts. And that's very advanced Buddhism. You guys are not that level yet. You cultivate reform, you see the strength of your thoughts. Your thoughts will create things. No, it's your thoughts. Thoughts is a thought karma. Okay, you're not a level yet. That's why advanced Buddhism is. I'm only talking at beginners, elementary school.
Yes. So our thoughts create, that force creates things, right, including me. And then karma comes when I become stupid, not to know what's going on. Yeah, something like that. I have to figure it out yet, but yeah. Okay. Give it time. It takes a lot of things. When you're new to this, what you ought to be doing is just listen. And you ask questions, but don't try to understand. There's no way for you to understand, to be honest with you. There's no way for you to understand yet. Okay? So it takes a long time before you understand. But you see, it took me 20 years before I see you have this broad tableau. Okay? A humongous painting right there. And you paint one thing here, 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 here. Over 20 years, it comes together. It becomes a masterpiece. It takes time. Okay? The creative process is how the world is created as well. It takes one bit at a time. It takes a long time. That's how it came together. It becomes an S5, becomes a Porsche 911, becomes a Cayenne, becomes a Bentley, and so on. All those are forces, by the way, from our thoughts. Does five come from my mind? From thoughts. Oh my God. Think about this. Listen. You think it's funny, but look at the architectures of the world. It started with, and then they work towards it. Eventually that thought materializes into a building. It's a similar process of the world. Is it clear? Similar process. That's how fascinating it is. Once you understand Buddhism, it's wonderful. It's so profound. So if I have that, I'm trying to find the dots right now. I don't even think about finding the picture. So if my thoughts, can create things, then I can, the body's desire can be controlled. Why do you want to control your desires? Desires are fun. No. You're taking the fun out of my life. Okay? The thought is not made out of this brain, right? You're talking about thoughts beyond this brain. No, your brains. My brain. Yes. My brain is all messed up. Yeah, that's why the world's messed up. Cái tư tưởng nó tạo ra cái thế giới này. Ở trong kinh Lăng Nghiêm đó, Đức Phật dạy trong kinh Lăng Nghiêm, cái thế giới nó tạo ra cái núi này, cái sông này, cái biển này, cái cỏ này, cái cây này, cái con chó này, nó từ cái tư tưởng mình tạo ra hết. Nó dễ sợ như vậy đó. Ở trong kinh Lăng Nghiêm Phật dạy rõ ràng, this explain in our sutra. And when you get to a more advanced level, it's called the Shrangama Sutra. They spell it out. He says, the rivers, the mountains, everything is created from your thoughts. Everything. The rain, the earthquakes, nuclear energy is all created from your thoughts. So you need to replace this, messed up brain. Yeah, and tacos. What is the first step? And tacos. No. Kimchi. Okay? It takes time. It takes a long time before those thoughts materialize into the mountains and rivers. Same thing. In order for you to undo it, it takes a long time to undo it. And the Buddha, Shakyamuni Buddha, was born in this world in order to teach us shortcuts how to do it quicker. That's the difference. Because if you're not taught, you will not be able to get out. Thành ra những cái tư tưởng nó tạo ra cái vũ trụ này, cả đất này là nó cần thời gian rất là lâu, hàng sa số ức triệu kiếp mới ra được cái như vậy.
Thành cái vị tưởng tượng như coi, thành muốn mà thoát nó là phải cần tốn rất nhiều thời giờ mới thoát nó được, hiểu không? Biết bao nhiêu giờ mình mới tới đây thì mình phải đi ngược lại, phải 4 thời giờ. Đức Phật mới hiện cái xúc thế để dạy vì những cái pháp đặc biệt như là chú Lăng Nghiêm, như là chú Đại Bi, như là Thủ Nhãn, để mà quý vị có thể thoát sớm hơn, lẹ hơn nhiều. Đó là sự khác biệt giữa có thầy với không có thầy. Không có thầy, trước sau quý vị sẽ thoát. If you don't have the Buddha's Dharma, okay, you will eventually be liberated, but it will be the end of time. With the Buddha Dharma, it only takes a few kalpas, a few, Nayutta kalpas, Asamkhya kalpas, 3 Asamkhya kalpas. Okay, that's a difference. Asamkhya kalpa is 60 million years times 4 times 20, 80. So it's a big number. Yes. Nó tạo ra mạnh, sức mạnh nó mạnh như vậy đó. Your thoughts is very, very powerful. Cái tư tưởng cái vị nó dễ sợ lắm. Okay? Thì mình tạo chuyện tốt. Thì tư tưởng tốt nó tạo ra cõi tịnh độ. Tư tưởng xấu nó tạo ra cõi bất tịnh. Thay ở ngài A Di Đà Tây Phương Cực Lạc nó toàn là cái tư tưởng tốt, thành tất cả mọi sự đó đều là tốt, không có gì xấu hết. Vì vậy nó gọi là tịnh. So that's the difference in the worlds. We have good thoughts, you create the pure lands. You have bad thoughts, you create impure lands. You go to impure lands. So that's why it's very difficult for you to go to the pure land. Thằng quý vị thấy không? Rất khó mà quý vị tới cái quả tịnh độ. Tại sao như vậy? Tại cái tư tưởng quý vị nó bất tịnh, nó khó tới vậy sao đó. Quý vị có đầy tư tưởng bất tịnh, làm sao mà tới quả tịnh độ được? If you were to do it yourself, it's very difficult because you're full of impure thoughts. Cái thời mạt pháp này, cái đầu của chúng ta nó toàn là cái tư tưởng tầm bậy không à. Thế làm sao mà đi vãng sanh được? Ai mà nhận quý vị? Ai mà cho quý vị? Thành ra cần tha lực vì vậy. Thành ra cái tụi nó nói là nó là vãng sanh là dễ lắm. Mấy thầy mấy cô đó toàn nói chuyện cà lâm không à. Mấy thầy mấy cô toàn tư tưởng bất tịnh mới nói những cái chuyện như vậy. Khi mà cái tưởng tịnh rồi mới trời nó khó như vậy đó. Nó khó không thể tưởng được. Thắc mắc gì Quảng Ngân? He said, what is impure? Is that because I look at someone's face, I feel like beating him? Mình nhìn cái mặt cái gì ghét, muốn lôi nó một cái thôi không? Mình chửi nó một cái cho nó. Is that impure? No. Không này, cái đó rất là tịnh. It's very pure thought. Tịnh nó là tịnh. He says impure. Yes. So pure thought is no thought only. The desire to be born to a pure land is impure thoughts. Yes, it is impure. Cái tư tưởng mà mình muốn vãng sanh Tây Phương Cực Lạc là bất tịnh hay là tịnh? Là tư tưởng bất tịnh. It's impure. Yes. She says she disagrees.
Thế mỗi ngày con toàn nghĩ chuyện bất tịnh không? Say all day, he said, I want to go to the Pure Land. I said, all day you think of impure thoughts. So are you defining it as all thoughts which are false are impure? All thoughts are impure. All thoughts are impure. So when there's no thought, it's pure. Right. Hmm? When there's no thought, it's pure. That's right. That's why it's so difficult. That's why it's so difficult. Think about it. How are you going to have no thoughts? Tất cả tư tưởng đều là bất tịnh hết. Thầy nói là quý vị suy nghĩ lại cho coi. Họ cười ngất, nói nếu suy nghĩ là bất tịnh, thầy bắt tụi tôi suy nghĩ làm cái gì? Đồ quỷ. You know, the Vietnamese has an expression. Would you like to learn the expression? Đồ khỉ. Đồ khỉ. You know what it means? They ask Brian, he'll tell you privately. Ai không hiểu hỏi ông Brian, lát ông giảng cho. Đồ khỉ là gì? I thought without judgment, without any your own thought. Your own thoughts. What is thought without judgment? For example, what is thought without judgment? That's a Christian belief. Really? Thought without judgment, right? So, for example, you're eating tacos, and the taco on the plate, and a fly lands on it. No judgment. No judgment. Is that okay? No. No judgment. But you already split seconds, that. Can you have a thought without any judgment? Thầy hỏi ngược lại. Thì Thiên Chúa giáo ta nghĩ là cái tư tưởng mà không có phán xét. Thầy hỏi ngược lại quý vị, có thể có tư tưởng mà không phán xét không? Can you have a thought without any judgment? Yeah, well, that's his perception. Excuse me? A thought without judgment? What's a judgment? Careful. What's a judgment? What's a judgment? Well, judgment is a thought. Thank you. Enough. Cái phán xét là cái gì thưa quý vị? Quý vị phải có một cái tư tưởng mà không có phán xét không? Thì hỏi ngược lại quý vị, phán xét là cái gì? Phán xét là một cái tư tưởng. Đúng không? A judgment is a thought. How can you say a thought without judgment? That's an oxymoron. That's not possible. Oh, it confused me because you said thoughts create everything. So there's judgment. So how do we understand when Master Shunyao, he asked something, that's okay, then the complete opposite, that's okay. I quit. I don't want to talk to you anymore. 2 hours. I give up. 2 tiếng đồng hồ ăn taco xong nó hết rồi, tiêu hết rồi. All the taco is digested. Bây giờ thầy không biết tại sao Đức Phật bỏ cuộc. Now I know why the Buddha never bothered. You are impossible. A thought without judgment? My God! But you are thinking about taco. Làm sao có tư tưởng mà không phán xét được? Cái phán xét là một cái tư tưởng, xong có cái tư tưởng mà không có tư tưởng được, nó vô lý. How can you say a thought without judgment, same as a thought without thoughts? What kind of nonsense is that? And yet you guys believe in all that.
You use words, you don't even know what they mean. Quý vị dùng những cái danh từ ngôn ngữ mà không hiểu cái ý nghĩa nhưng ngôn ngữ quý vị dùng. Okay? So that's correct. A pure thought is a thought, is no thought. Cái tư tưởng mà tình, cái tư tưởng mà nó không có tư tưởng mới gọi là tình. Mà quý vị có một cái tư tưởng là bất tịnh. Any thought is impure. Nó khổ như vậy đó. Yes. You guys you're not quitting. Quý vị không có bỏ cuộc được. Only the Korean. Yeah, I can't even touch my tea. Nãy giờ cái trà mà rờ không được luôn nữa. Okay, go. It's cold already. When the great master speaks dharma in samadhi, it's not thoughts, it's responding. So in samadhi, it's not thoughts. Okay, does samadhi have thoughts? Cái hỏi khác. Let me paraphrase your question. When you're in samadhi, do you have thoughts? Khi quý vị nhập định, quý vị có tư tưởng là không? Anyone says no, raise your hands. 1, 2, 3, 4, 5. The rest of you are dead. Is that only people who have nice samadhi will be able to express the thought? Depends on which kind of samadhi. Anything below 9 still has thoughts. Even in samadhi. That's why you have to come out. The 9th or higher, they don't have to come out anymore. Because you can still function in samadhi. Ở dưới cửu định đó, là cái việc vẫn còn tư tưởng như thường. Càng ngày càng lên cao thì tư tưởng nó càng vi tế, nhưng vẫn còn tư tưởng. Cái tới cửu định cao với cao hơn cửu định mới không còn tư tưởng. Is it clear? Samadhi does not mean you're free from thoughts. Depends on what kind of samadhi. When he speaks dharma, okay, khi Ngài Tiên Pháp, Tiên Hoa mà nói Pháp á, he enters the dharma speaking, his dharma speaking samadhi, no thoughts. Khi mà Ngài Tiên Hóa mà Ngài giảng Pháp á, Ngài nhập vào cái định mà nói Pháp của Ngài đó, Ngài không có tư tưởng. None. When Shana speaks, explains Chan to her students, does she have thoughts? Lots of it. Okay? Quý vị thấy sự khác biệt không? It depends on who you are. So that's why the Korean monk who says, I enter shunyata, and look at him and say, it's not shunyata. He doesn't not know what it is because he's not 9th level samadhi yet. That's why he speaks nonsense. You can't fool us. Thành cái lúc mà chúng tôi tới viếng thăm một cái ông sư người Đà Hàn mà sơ quả A-la-hán. Ông nói là tôi tu bên Miến Điện đó. Tôi tu 6-7 năm trời, tôi nhập được, tôi nhập định, tôi thấy được cái không. Thầy nói là cái mà ông gọi là cái không đó không phải là cái không. Mà ông không hiểu. And he disagreed with me violently. He says, you're wrong. I know Shunyata. I said, no, it isn't. He said, yes, it is. I said, no, it isn't. Yes, it is. No. And I'm the only one who can tell him so. He said, no. He couldn't fight me. That's why he's still scared. You understand that? He knows he cannot overcome me. He was not scared of me, it's you. He's gonna overcome me. So when I said, no, it isn't. He cannot fight that. So he knew inside he cannot overwhelm me. No, it isn't. You cannot cross this wall. So he knows his limitation. So between us, monks, we have ways to show where we are. Okay? And you can't argue with that. It's called strength. It's nothing you can do.
That's why when we invited him through you, I said, you know, I prepared him. I said, when you come to my show, be prepared the fact we invited 4-stage arhats before. And he knows he's not 4-stage arhat. That's why he's scared. He said, oh, I can't measure up. He cannot measure up to 4-stage arhat. He knows it. Yes, I couldn't say that part to him. So I was gonna say it and he already refused. Sorry. Yeah. Oh well. He was like too. It's like there was no chance for me to like. No, he said that people invited him to come to the temple to speak Dharma. He would be glad to do that. He was very happy to do that. So I said, come and speak Dharma to, 50,000 people, 100,000 people. We'll be glad to help you. See your Korean Dharma. Because when I called him after we visit, he said, "Oh, I wanted to share what I learned." Yeah. All monks like to do that. But then it's conflicting what he said he wanted to do, and then in the invitation he refused. So to me, it makes sense. He wants to take only things that he can prevail over, not when he cannot prevail over. They know that they cannot breach it. That's all. When you meditate all day and you understand those things. Okay, so where are we? I think we're at like my stopping lecturing. I said we stop from here. From now on, Sunday afternoon, let's find something else more pleasant to do. Yeah? I quit, in other words. Yes? Questions? Okay, now can we go back to the lecture, please? Okay, so we have something called 8 precepts. And trở về là cái tấm 222. We have something called 8 precepts. Why is it so small? I can't even see. Huh? Okay, so during these fast days, during the month, mỗi tháng có những cái ngày mà quý vị nên tuyệt thực. Because those days are the days where bad things happen to us. They open the door for bad things to happen to us. Những cái ngày đó rất là ngày cần kiêng cử, tại những ngày đó dễ mà bị bệnh, dễ mà bị họa, bị nạn. That's how precise the Buddhist and Bodhisattvas are. Cái vị thấy Phật Bồ Tát nó chính xác nó độ như vậy. Biết những ngày như vậy rất dễ lâm nạn, rất dễ bị bệnh. So, Jin Sang would like to know which days. I don't know. Thì thường trong mấy cái kinh, mấy cái ngày của ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát đó, có những ngày của Địa Tạng Bồ Tát, Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, và những cái ngày đó, ngày kiêng cử đó. Thập trai, lục trai đó, mấy ngày lục trai với thập trai đó, trong lịch, trong mỗi tháng đó. Mấy ngày đó. Yeah. So 10 ngày đó, mấy cái 10 ngày đó, ngày 15 này, ngày 14 này, ngày mùng 7, mùng 8 như đây, ngày mùng 1 này, ngày 23 này, ngày 24 này, ngày 29 này, ngày 30 này, ngày 8 nữa này. 8 nói rồi.
See? So the Buddhist knows about these 10 or 6 vegetarian days or 10 vegetarian days because those days are the days that are during the month where it's bad for you. Mấy cái ngày đó nguy hiểm cho sợ lắm. Cái tụi kinh dịch đó, nó nói mấy cái ngày này nọ, thiệt ra Phật giáo mà chính xác hơn kinh dịch nhiều. So the I Ching says, there are certain days or where they're bad. The Buddha says the lunar cycles, each month has 6 to 10 days are bad for you. That bad things could happen more. You are prone to more bad things and sickness to occur to you. Okay? And so in those days, if before they didn't have the 8 precepts, okay, so they used to only fast. Đời trước khi mà chưa có Phật pháp thì họ chỉ nhìn tuyệt thực thôi. And now with the Buddha, coming to the world, and he says, one day, one night, you should observe the 8 precepts, just like the Buddhas, and you should not eat past noon. Thành Đức Phật mới dạy cho chúng sanh Phật tử rằng là những cái ngày như vậy quý vị nên giữ 8 giới một ngày một đêm, và trong ngày đó không nên ăn quá ngọt. That's all you have to do. You don't need to fast. Không cần phải tuyệt thực. You can have tacos. Vẫn ăn taco được như thường. Ăn một buổi thôi. Thì như vậy là sẽ tránh được cái họa. Then you can avoid sickness and calamities. Isn't that wonderful? We can eat all we want until noon. Ăn bao nhiêu cũng được, nứt bụng cho tới khi mà trưa là ngừng lại thôi. And you said that cultivation is suffering. Thằng quý vị thấy, con người cứ nói là tu là khổ. Đâu có, tu là sướng, thế mà vẫn ăn được như thế. We still are able to eat. You know how to cultivate. It's not suffering. Quý vị biết tu đó, đâu phải là khổ. Whereas in those days, in contrast, you don't know about them. And you indulge and you eat meat and you go and gamble. You lose when you gamble. You get sick and all those things. Yeah, and hell breaks loose and all. Okay? And not only that, the Buddha also said, if you keep the 8 precepts during these 6 or 10 vegetarian days, you generate so many blessings that will enable you to attain liberation. Và không những như vậy không, Đức Phật còn nói nếu trong những cái ngày mà ngày 6 ngày ăn chay, 10 ngày ăn chay này á, mà nếu cái vị giữ được bát giới đó, bát quan trai giới á, thì quý vị có thể đắc được giải thoát. Yes. So, Master, if we cannot avoid those days for whatever the reason, how do we prevent those disasters on those days? Can we prevent it even, or can we protect ourselves? You can protect yourself, then you put me out of a job. I'm kidding. No, during those days you need to make sure you be aware of them and that you avoid evil. You keep precepts. That's how you protect yourself. Precepts are your best protection. Những cái ngày như vậy làm sao cái việc bảo vệ mình bây giờ? Tại những ngày như vậy Đức Phật mới truyền cái bát quan trai giới vì vậy. That's why he taught 8 precepts. During those days, keep the 8 precepts. It's ideal for your protection, your ideal protection. Trong những ngày như vậy, cái việc mà trì bát quan trai giới, cái đó là cái sự tự bảo vệ, tự hộ thân mà hữu hiệu nhất có thể làm được. It's the most effective way for self protection. That's why in the future when we have the opportunity, we will organize these 8 vegetarian precepts. And trong tương lai chúng ta sẽ tu cái pháp bát quan trai giới này nữa, tại nó rất là quan trọng. It's very good for you. We just cannot do it right now. Hiện bây giờ không đủ duyên. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So it's 8 days every month.
Yeah, 6 days or 10 days every month. Okay, you can usually most people do 6 days. Yeah, 6 days of that. They don't they abstain from eating afternoon and keep the precepts. Then good things happen to them actually. Những cái ngày như vậy quý vị giữ giới xong rồi quý vị mà không có ăn quá ngọt, trì cái bát quan trai giới thì có chuyện tốt nó xảy ra chứ quý vị. Yes. These days are basically so on the calendar. You talk about you can use the one yin day, you can use the earth store days, you can use manjusri days. Okay, usually occur around the 14 to 15, the 29 to 30, the 1st, the 8th, the 6 days right there, approximately those numbers. Okay. I don't pay that much attention because we have all the dharmas. This is for most people, for people who don't have all the dharma to protect themselves. Chúng tôi thì không chú trọng cái này lắm, tại chúng tôi có những cái pháp khác để mà tự bảo hộ. Okay? We're different. So for example, medicine. Yeah. Lots of. Well, you do the hands and eyes. That's a protection right there. Mỗi ngày cái vị trì cái thủ nhãn là đang hộ thân, nó đâu vào được. They cannot breach the defenses. Okay. Remember, the concept behind here is that you open the doors for them. That's why you need to keep precepts. Hiểu cái quan điểm là gì không? Những cái ngày như vậy nó cái hòa nó ngay ngoài đường này. Okay? Quý vị phải mở cửa nó mới vào được. The concept behind this is that those days, those sickness and calamities are in front of your house. You have to open the door for them to come in. Và những ngày như vậy mà quý vị biết mà khôn ngoan mà trì giới đó thì họ vào không được. Cái chừng đó thôi. That's behind it. It's not superstition. Okay? There's a principle behind it. Nó có một cái chân lý ở sau đó, chứ không phải chuyện mù quáng. They are roaming around in force. Nó đi loạn sang ngầu, nó nổi khùng ở ngoài. Okay? But they cannot come in. Nó vào không được, nó chịu thôi. They cannot come in. That's all there is to it. Those days they go berserk. That's why you have to be careful. Những ngày đó là tụi ma quỷ nó lộng hành dễ sợ lắm, nó nổi khùng lên. Thì mình phải cẩn thận thôi. Cẩn thận bằng cách là trì giới. The best way to be cautious and be careful is to keep precepts. Does it answer your question? All right? We're also different, to give an example, cho cái ví dụ khác. Okay? Our temple, we have Dharma protector. Cái chùa chúng tôi có hộ pháp, long tầng hộ pháp. So they can't come in first place, thì nó vào không được. Ai cho nó vào? Muốn đi ngang nó vào, sao ai cho nó vào bây giờ? So actually like you have these soldiers surrounding the temple. Who's going to come in? Được. Okay. And for example, we have the relics. Ngược lại, ví dụ khác là chùa nó có xá lợi. The relics have a lot of Dharma protection. Mấy cái xá lợi có rất nhiều hộ pháp nữa. Giống như là cận vệ của tổng thống vậy. Just like the bodyguards of the president. Okay? There's no way you can get to the president. Một tổng thống đi tới đâu xong người ta cho người thường tới gần được. Đúng không? Thì cận vệ của xá lợi cũng như vậy. Same thing with the Buddha's relics. Those Dharma protectors are a different kind of protectors. Another layer. Đó là một cái lớp khác nữa. Họ tới không được nữa. Okay?
There's so many more layers of protection. Thành lúc chứ vị tu đó, theo cái dòng của mình đó, nó có nhiều cái hộ pháp. Yes, so we have a lot of protection. That's why we never took these 8 precepts seriously. Chúng tôi không coi trọng cái pháp bát quan trai giới này như vậy. We don't need it, chúng tôi không cần. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? 223. Oh my God, thank you Lord. One slide today. Bữa nay tám xong một cái tấm mừng quá, mừng hết lớn nữa. Okay, and during these days of these vegetarian days, the demons like to come and torment you, and they spread trouble everywhere. This is a fact. Trong mấy cái ngày lục ngày 6 ngày ăn chay này đó, thì cái tụi ma nó lộng dễ sợ lắm. Okay, nó thích đi nó lộng hành. But if somewhere in town or village or city, when people observe the fast, observe the precepts, and cultivate goodness, the demons will be driven away and the area remains in peace. Và nếu như trong cái thời gian, trong những 6 cái ngày này, lúc nó đồng hành như vậy, mà có một người đó tuyệt thực, okay, họ không biết họ tuyệt thực, họ không cần tu như mình. If people don't know, they don't believe in Buddhism, you know, you can fast. Okay, you don't need to believe in Buddhism. Quý vị không cần theo cái pháp về Phật pháp này, quý vị cần tuyệt thực thôi. Hoặc là bên Phật pháp mình, or in Buddhism, we keep the 8 precepts. Okay, and we eat vegetarian. We don't need to fast. Then, because of the blessings generated, the demons will be driven away. And the whole area is protected, depending on your strength. The strength of your samadhi power. Thành ra, trong những cái trường hợp như vậy, thì tùy cái định lực của quý vị. Thì cái phước báo quý vị tạo ra đó, vì giữ bát quan trai giới đó, thì khiến cả một cái vùng nó yên luôn. Không phải riêng cái chùa mình không. It's not just the temple, the whole neighborhood is safe. Yeah, home too. She said she would like to do the 8 vegetarian thing. Yes. Of course, trong tương lai mình sẽ làm. In the future we will. Yeah. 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 She said just one day, it's not a big deal. I agree. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Well, the 8 precepts. The 8 precepts is basically a novice precept, except for the money precept. Cái bát quan trai giới là gì? Là cái giới của mấy người sa di đó, trừ không có cái giới giữ tiền thôi. Trong bát quan trai giới, quý vị có quyền giữ tiền. Người sa di giống như cái bát quan trai giới, nhưng đều không có quyền giữ tiền. Okay? So for example, among the 8, what are the Shamini precepts? Shami precepts? What are Shami precepts? Yeah. They're when we transmit the Dharma, we spell it out for you. Okay. Khi mà truyền cái pháp ra, cái vị sẽ hiểu rõ hơn, sẽ dạy cái vị rõ ràng hơn. Okay. Yeah, the things like not watching TV, not sitting in a high bed, not putting on perfume or makeup. Okay. Not eating. Không chả tóc được, sao hết. Nhưng đều không có sức nước hoa. Không có.
Không được treo trang sức, không có được treo mấy cái đồ trang sức. You cannot wear your Rolex. Không được. Cái đó là thầy thâu hết. And if you bring it to the temple, we confiscate it. Ai cũng xanh mặt hết. Yeah. Hằng Huyễn hả? Hằng Huyễn đó. Thì Hằng Huyễn nó làm quái. Okay. Anything else? Okay. Next. Oh, we're moving along. Beautiful. Now today get to the meat of the thing today. Ngài nói cái phần rất là quan trọng mà thầy muốn nói tới ngày hôm nay là tại sao? Tại sao mình giữ giới, mình phạm giới, mình sẽ đọa địa ngục? Tại sao mình thọ giới làm gì? The question is, people have never dare ask me is that what's the point in receiving precepts, you knowing full well you will break them, because after you break them you will fall to the hell. So what's the point? Quý vị biết không? 20 năm rồi chưa ai hỏi thầy cái chuyện này hết. 20 years, no one ever asked me this question. That's how confused people are. Nhưng điều mình thọ giới mà không giữ giới là đọa địa ngục đó. Mình biết rõ ràng mình thọ giới là mình sẽ phạm giới. Tại sao mình thọ làm cái gì? Chắc chắn mình phạm rồi đó. Chắc chắn tỳ kheo phạm giới, chắc chắn tỳ kheo ni phạm giới, chắc chắn sa di phạm giới, chắc chắn sa ni phạm giới, chắc chắn thích samana phạm giới, chắc chắn tại gia phạm giới. Chắc chắn rồi đó, không cách nào mà thoát được hết. Tại sao thọ làm cái gì? Không ai dám hỏi hết. Bữa nay tháng vừa qua con phạm cái tội này 1000 lần, cái tội kia 1 triệu lần, nói dối nhất là 500 lần. Thì bởi chắc là tháng mình làm 2 lần, nhưng lần chắc cũng đủ đó. Chị đó, no one ever asked, không ai dám hỏi chuyện này hết đó. Yeah, but it didn't count. So a nun says, he says, in a prior life, I was an actress and I was wearing all kinds of costumes and act them out. Rồi mấy người tỳ kheo ni mới kể chuyện. Rồi trước á, tôi á là một cái người diễn viên và chuyên môn mặc áo quần khác nhau để mà diễn tuồng. And one day, as a joke, I put on a robe of a Shamini. Và một ngày kia, và tôi đùa, tôi mặc cái áo người Shayini. And because of that, vì như vậy, vì cái vì trò chơi thôi, mà tới cái thời của Phật Ca Diếp á, thì tôi trở thành cái nhân duyên đó, tôi trở thành người tỳ kheo ni. Okay? Because of that joke, that condition, okay, during the time of Kashyapa Buddha, I became a bhikshuni. Okay, and I was proud of my lineage and my beauty, and I violated precepts. Hồi đó tôi rất là cao kiêu ngạo, nghĩ là mình cái chủng tộc cao, nghĩ là mình cái sắc đẹp vô song, thành ra phạm giới. And because of that, I fell to the hells where I suffered all kinds of torture. Vì cái kiêu ngạo này mà đọa xuống địa ngục. Kiêu ngạo thôi đó, đọa địa ngục. Và kiêu ngạo và phạm giới thành đọa địa ngục và bị khổ sở không thể kể được. Yes. You have more precepts than you.
they have to be prepared to go to the hells. Is that what you're getting at? You're right. Okay, next question. See, it's not for you. I told you. Yes. Cô Phật thầy, con xin hỏi là giống như những người giữ giới mà làm trái giới thì phạm tội Thì đọa địa ngục. Cái đó biết tội là phạm tội là tội cấp đôi vậy nói. Đúng rồi. Những người ta không biết Phật pháp, không biết không có giữ giới gì đó, họ phạm như vậy không có tội không thầy? Không có tội đâu. She says, if you don't know about precepts and you violate the precepts, does it count as an offense? It's absolutely not. Bởi vậy mấy cái người mà Công giáo đó họ vô tội. That's why the Catholics have no offenses at all. Tại họ chủ nhật nào không có đi vô nhà thờ họ rửa tội hoài là sẽ còn tội nữa. Để cái tội đó Công giáo không có kể, tội Phật giáo mới là kể. He says, what if they go and to confession? I said, after your confession, you clear up the Catholic offenses. Yes. I don't know. Okay. And she was in the house for a long, long time. Và cái người này, sư cô này đọa xuống địa ngục khổ dễ sợ, đọa lâu không thể tưởng được. Okay. And eventually she met Shakyamuni Buddha. Sau này gặp được Thích Ca Mâu Ni. Cũng thành người xuất gia. Once you become a nun, you plant the causes, become a nun again in the future. Một khi cái vị xuất ra gia rồi, trong tương lai sẽ có cái duyên để thành người xuất gia lại. Chắc chắn sẽ, you have that chance. Okay? And now under Shakyamuni Buddha, she has spiritual penetration, được lục thần thông. So far so good. Okay? Time is up, hết thì giờ rồi. Shall we stop? Huh? Tuần sau tiếp. She says, let's continue next week. Yes? If you want to leave, I don't want to leave. Bỏ cuộc, thầy nó bỏ cuộc, I don't quit. Okay? And slide 225. So, you see, by becoming a left form person and accepting left form people precepts, khi cái vị xuất gia mà thọ giới, even if you break them, okay, you will attain arhatship because of those, for having received those precepts. Mặc dầu quý vị sẽ đọa địa ngục, vì quý vị đã thọ cái giới đó, sau này cái nhân đó sẽ khiến quý vị đắc A-la-hán quả. Cái pháp người xuất gia là thọ cái tỳ kheo ni giới để mà trở thành A-la-hán. Thành một khi mà quý vị trồng cái chủng tử rồi, trong tương lai chắc chắn sẽ thành A-la-hán. Nó tuyệt vời như vậy. You understand that? This particular left form person dharma is wonderful beyond your imagination. The Buddha has created something called the left form people precepts. It is because, yes, you're going to violate them like hell. Okay? Left and right. All day. All night. Okay? But because you receive them. The purpose of these precepts, you receive them for the purpose to become an arhat. And for having deliberately receiving them, you will absolutely become an arhat. One day. If you didn't, you will not have the chance. Thành nếu quý vị không thọ tỳ kheo giới này, khi vị mà khó thành A-la-hán hơn là thọ. That's why it's much harder to become an arhat without receiving precepts. That's why
You know, it takes a lot for them to receive the precepts. Thành ra quý vị biết không, cái phước nó lớn, thành quý vị khi mà thọ được ở trong tương lai chắc chắn sẽ thành A-la-hán. I repeat, okay? Nhắc lại cho rõ, thọ tỳ kheo ni giới trong tương lai chắc chắn sẽ trở thành A-la-hán. Thành nó quý đến độ như vậy đó. That's how wonderful it is. For receiving them, okay, you will for sure become an arhat. For sure. Mình có sẵn cái dao sư cô rồi. She says, let's get a big razor blade. I said, no. She has a blade already. Perfect for shaving the head. Yes. Mong Phật thầy, giống như con nghe thầy nói như vậy mà con cũng có cái thắc mắc tại sao mà những người xuất gia đã xuất gia tu rồi là phạm giới một cái phải đọa, là mỗi ngày họ tụng mấy cái sư là họ tụng kinh bao nhiêu cũng không chịu thích đâu, bản thân họ phải đọa, là con thắc mắc như vậy đó. Tại vì họ dở, tại vì họ khôn đó. Họ có thể thành A-la-hán lẹ hơn là đọa địa ngục. Mình đọa địa ngục thì thành A-la-hán nó chậm hơn, mà không đọa địa ngục thì mình thành A-la-hán lẹ hơn. Nó rốt, chứ đâu phải, tụi nó rốt quá chứ đâu phải. So she says, once you become a bhikshuni, you will fall to the hells and so on. I said, it's only because they're ignorant. You can become a bhikshuni, plant the seeds, become an arhat, and avoid falling to hell, then you become an arhat a lot sooner. See? A lot faster without going to the hells. Đừng có đọa địa ngục thì nó lẹ hơn nhiều. Tại nó dốt, nó không đọa, nó thoát, nó không biết tránh thôi. They don't know how to avoid it. Yes. So the people who become arhat without living whole life, they took the precept in other lifetime for sure. Or Many of them, yeah. Yeah. Especially the ones that are with the proper dharma are the ones who left the home life before. Những cái người mà đi tu cái chánh pháp đó, mình xuất gia với trong chánh pháp đó, là những người đó là đại phước, đã tu rồi. Many lifetimes. Những người đệ tử Ngài Tiên Hóa, xuất gia Ngài Tiên Hóa là quý vị không thể tưởng tượng là tu bao lâu rồi. Especially left home people, disciples of Master Shen Hoa, you cannot imagine how long they've been monks and nuns. Từ đếm không nổi luôn nữa đó, mới gặp được Ngài Tiên Hóa. Yes? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? If you not, let me finish this slide. Okay? Không có thắc mắc thì nói cho xong cái này 225, lần sau mình là 226. Okay. So that's why even though you fall to the hells, okay, but you have the proper seeds, you eventually will become the arhat. Sao nói cái vị biết, mặc dầu bị đọa địa ngục nhưng đều trồng chủng tử sau này để mà thoát. Okay. Okay. Any questions? Bởi nó quý nó đồ như vậy nữa. That's how wonderful it is. The Buddha would not do this to harm you. Đức Phật không dạy những chuyện để mà hại cái vị đâu. Yes, Vicky. Our hardship, is that in fourth stage arhat? Below we don't count. Dưới tứ quả mình không thèm nói chuyện. Yeah. The proper way, proper dharma for the left-home people. In Korea, they accept most of people that want to live home life, whether they really want to practice or not. Is it not proper? Oh, it's okay. It's good thing. It's okay. They plant the seed to become an arhat, but they're going to go to the hell first for a long time. It's okay too. It still takes a lot of blessings to be able to live the home life.
Think about all the people out there who will not even consider it, compared to the people who are able to do that. These people, even for whatever reasons, they're driven by a lot of blessings. Even for whatever, it takes a lot of blessings to be able to plant that kind of seed. So don't look down upon, let's say, a foreign monk who's, who doesn't know his trade and he's, doing all the wrong things. But he still becomes an arhat in the future, regardless of what he does right now. That's how blessed he is. Nên cái vị không nên khinh người xuất gia. Người xuất gia bao giờ bên ngoài người ta làm chuyện tầm bậy không, cái vị không được khinh người ta, tại vì người ta thọ cái giới người ta trong tương lai sẽ thành A-la-hán. Không nên dạy như vậy. Okay. Bây giờ nó có sai đi nữa, nó có làm bậy đi nữa, mình cũng không được khinh nữa. Tại sau này phiền lắm. Tại vì cái họ có phước nhưng mà họ thọ được tỳ kheo ni giới rồi đấy, sau này họ thành thường họ cái cơ hội sẽ thành A-la-hán trước mình. Thành phiền lắm, đừng có dạy đụng mấy người xuất gia. That's why the Chinese wisdom is don't touch platform people for that reason. Thành cái trí huệ người Tàu đó là khôn lắm, đừng có đụng người xuất gia, né. And Chinese has a lot of rules of thumbs that very very wise. Cái văn hóa người Trung Hoa đó có nhiều cái bí quyết hay lắm, khôn ngoan lắm. Ông nói mày cãi với Phật hả? Ông nói như vậy hả? Ông nói đáng như thầy đó, cãi đi con. Cuồng. She says there's a Thai monk who stays at her home, and this woman here had no respect for anyone. Cái cô này không biết phục ai hết đó. Gặp ông theo sư là cãi ông sư, mà gặp bà sư là cãi bà sư. So the monk lost his temper. You dare argue against the Buddha? And I would say, if I were him, I would say, go on, argue more. Thầy khuyến khích để con đòi điểm con lẹ hơn nữa. Bởi vậy không, mình để cho nó đòi càng sớm, nó học càng lẹ. My attitude is different. I would help you get to the hells a lot sooner so that you learn quicker. Any question? Ai thắc mắc gì không? Isn't it fascinating? Okay? All right. That we stop here today. Thank you. Ngừng lại ở đây. Lần sau mình nói tiếp.